Hello, my students. In the last video, I showed you how to use in, on, at to give information about time. Today, we will take a look at how to use in, on, and at to give information about the place or the locations of something. They are very simple but common and useful English words. Cũng giống như những giới từ chỉ thời gian ha, thì giới từ chỉ nơi chốn in, on, at này nó cũng theo quy luật chung luôn. In được dùng cho những nơi nào chung nhất, lớn nhất, sau đó tới on là hơi chung chung một xíu, và cuối cùng cái nào mà địa chỉ nào mà cụ thể nhất, địa điểm cụ thể thì chúng ta sẽ dùng giới từ at. Number 1. In is used to talk about countries. For example, in Vietnam, in England. Vậy cô ví dụ trong câu ha. I'm living in Vietnam, or he studied fashion design in South of Korea. Thứ nhất là in được dùng cho các quốc gia. In is also used to talk about cities. For example, in Ho Chi Minh City, in Cần Thơ City. In a sentence I have, she has been working in Ho Chi Minh City for 3 years. Next, is used for transportation. For example, in a taxis, in a car. I get in a taxi. Rồi những cái phương tiện nào mà nó nhỏ ha. Những phương tiện nhỏ có không gian hẹp nên mà mình khum người xuống, mình đi qua cửa đó để mình thì chúng ta dùng giới từ in ha. Next, is used to talk about enclosed spaces. Những không gian nhỏ hẹp. Cô có ví dụ in the box, in a lift, in an elevator hoặc là in the classroom. There are 10 apples in the box. We were stuck in a lift at the shopping mall. The last one, in is used for books or newspaper. In được dùng cho các khi mà mình nói ở trong quyển sách nào đó hoặc trong các tờ báo, các bài báo ha. Cô ví dụ như là in Tuổi Trẻ News nè, trong báo Thanh Niên, in the dictionary, trong từ điển. Cô có ví dụ câu như sau. I read the article about COVID in Thanh Niên newspaper. Tôi đọc một cái bài báo ha, hoặc là một cái bài nhỏ đó trong về Covid ở báo Thanh Niên. Hoặc là you can look up news words in the dictionary. Bạn có thể tra từ mới trong từ điển. On is used to talk about streets, roads and avenues. On Nguyễn Trãi Street, on the street, on Đông Tây Avenue, and now it is called Võ Văn Kiệt Street. Đại lộ Đông Tây ha, mà bây giờ đó được gọi là đường Võ Văn Kiệt. Ví dụ, my office is on Tạ Quang Bửu Street. On is also used to talk about surfaces. For example, on the floor, on the table, or on the ground. Surface đây là bề mặt ha, nó trên mà trên một bề mặt nào đó thì chúng ta dùng giới từ on. Cô ví dụ trong câu I heard the rain pattering on the roof. Tôi nghe tiếng mưa rơi đập đập trên mái nhà. Hoặc là the food court is on the third floor. Cái khu ẩm thực thì nằm ở trên lầu 3 ha, thì ở trên lầu 3. On is used to talk about public transportation. For example, on a train, on a bus, on a plane, or on the boat. Rồi hồi nãy chúng ta cũng có giới từ in được dùng cho phương tiện, nhưng mà nó là phương tiện nhỏ, hẹp, không gian hẹp. Còn đối với on thì chúng ta dùng cho những phương tiện công cộng, nơi mà chúng ta đi qua cửa mà đứng thẳng người mà đi qua cửa luôn, không cần khom người hay cúi người gì hết. Thì ví dụ như cô có xe lửa ha, bus cũng vậy, chúng ta đi thẳng qua cửa luôn. Nơi đó có nhiều người, rất là không gian lớn hơn thì chúng ta sẽ dùng giới từ on. Cô ví dụ I think we got on the wrong bus. Tôi nghĩ thì chúng ta đi sai xe buýt rồi. Hoặc là he proposed to me on the boat last week and I accepted. Anh ấy cầu hôn tôi trên chiếc thuyền vào tuần rồi và tôi đã đồng ý. On is also used for communications and media. Dùng cho những cái gì đó liên quan tới phương tiện truyền thông ha. For example, on TV or on the radio, on the internet. For example,
What's on the TV tonight? I'm looking for information on the internet. The last one, let's see how we use at. As is used to talk about stresses. Địa chỉ nhà, for example, at 10 High Street, at 264 Tower Street. Rồi, nếu mà ở đây at được dùng cho cái gì đó cụ thể, địa điểm, một địa chỉ nhà cụ thể, có số nhà, có đường hẳn hoi để người ta dễ tìm đó, thì chúng ta sẽ dùng giới từ at. Còn nếu bỏ số nhà đi, chỉ cần tên đường thôi thì chúng ta dùng giới từ on. Cô ví dụ, where do you live? I live at 187 Đường Nguyễn Học Street. Rồi, ở đây cô có địa chỉ là một số là 187 cộng với đường, cho nên cô dùng at. Nhưng nếu cô chỉ nói là tôi sống trên đường Lương Nguyễn Học thôi thì cô sẽ dùng giới từ on. I live on Lương Nguyễn Học Street. Okay. Number 2. At is used for specific locations. Những địa điểm cụ thể. For example, at the bus stop, at the library, at the shopping mall. Sunny likes reading books at the library, or I'm waiting at the bus stop. At is used to talk about homes, workplaces, educational institutions. For example, at school, at university, at work. Rồi, at thì được dùng cho nhà ha, cho nhà là địa chỉ, địa điểm làm việc hoặc là một cái nơi nào đó mang tính giáo dục ha. For example, I majored in Russian English linguistics at the University of Pedagogy. Alright, these are how to use in on at to give information about places or locations. I hope that this lesson will be useful for you. Thank you so much and see you on the next video.